Vào một ngày bình thường, trong khi dọn dẹp nhà, Diaz đột nhiên nhìn thấy có rất nhiều ruồi và ấu trùng nằm rải rác dưới sàn nhà mình. Nhưng anh không rõ nó đến từ đâu. Đến khi đi làm, anh ấy mới nhìn thấy căn nhà hàng xóm có rất nhiều ruồi bên trong, và kèm theo đó là một thứ mùi vô cùng khó chịu bốc ra. Lúc này, linh tính đều chẳng lành, nên ngay lập tức Diaz gọi báo cảnh sát. Và đúng như những gì anh ta nghĩ, cảnh sát đã xác nhận trong nhà có người qua đời đã hơn 3 tuần mà không ai biết. Chỉ khi có những dấu hiệu của ruồi và ấu trùng, mọi chuyện mới được phát hiện ra. Và sau sự ra đi của người hàng xóm, mọi chuyện lạ cũng bắt đầu xuất hiện. Đầu tiên là những tiếng la hét bất thường của người đàn ông đang sống trên lầu trên. Dù ngày hay đêm thì ông ta cũng gào thét như vậy. Dios santo. Oh my God. Vecino. ¿Yo aquí? No. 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 Dios te bendiga. No. ¿Necesitas ayuda? ¿Necesitas ayuda? Dios te bendiga. Vengo en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Vengo en el nombre de Jesús. Một ngày khác, Diaz lại nhìn thấy người hàng xóm kia làm những điều kỳ lạ. Như thể ông ấy không thể kiềm chế được cảm xúc của mình nữa. Nhưng khi cố gắng tiếp xúc và muốn được giúp đỡ thì Diaz lại bị từ chối. Và ông ta nói mình đang bị quấy phá bởi những thứ không thuộc về thế giới này. Diaz còn cho biết thêm một chi tiết cũng khá trùng hợp. Đó là người chủ trước cũng ra đi một cách đầy bí ẩn sau khi sống bên trong ngôi nhà này một thời gian dài. Nên sau nhiều lần chứng kiến những điều kỳ lạ xảy ra bên trong ngôi nhà ấy, Diaz bắt đầu chú ý và quan sát ngôi nhà kỹ hơn. Cho đến một đêm gần đây, anh ấy đã nhìn thấy điều này. Chicos, quiero que observen eso que está arriba del apartamento de donde está el vecino. Ok, quiero que vean el apartamento ese, es donde duerme el vecino. Ahí es donde él vive arriba. Miren esa cosa que está en la ventana. Vean esa cosa que está en la ventana arriba y cómo desaparece cuando yo voy acercando la cámara. Miren, que alguien me explique qué rayos es eso. Como que si supiera que yo lo estoy grabando. Pero no es una cosa normal, no es una persona. Es algo, gente. Miren, miren. Es algo que está ahí. Miren cómo se quita. ¿Ustedes creen que eso es normal? Y bueno, ahí en donde está esa cosa es donde duerme, donde descansa el muchacho. Entonces miren eso, chicos. Oh my God. Esto es verdaderamente increíble, gente. Theo lời Diaz nói thì có một thứ gì đó đang ẩn hiện rất lạ ngay ô cửa sổ tầng trên mỗi khi anh thu phóng camera. Và đó cũng là nơi mà người đàn ông la hét kia đang sống. Không thể xác định được đó là gì, nhưng Diaz cũng mơ hồ nhận thấy những lời người hàng xóm nói với anh trước đó có thể là đúng, rằng ông ta đang bị quấy phá bởi những thứ không thuộc về thế giới này. Một đêm khác, Diaz vô tình nhìn thấy có ai đang đi lại ngay ở cái nơi mà người hàng xóm đã qua đời. Nhưng điều đáng nói là trong khoảng thời gian đó, không ai được phép bước vào khu vực đó. Dios mío. Oh my goodness. Nhìn thấy điều không thể giải thích, nhưng anh không còn tâm trí để nghĩ về dáng người kia nữa. Vì bây giờ, những điều kỳ lạ dường như đang xảy ra trong nhà của anh. Y pues la verdad a mí me toman de loco, pero si ustedes tuvieran que soportar que ver esas cosas, miren, miren esa cosa parada en mi... Oh my God. Sangre de Cristo te reprenda, demonio infernal. Diaz nói, dường như có ai đó đang đứng bên ngoài cửa sổ nhìn chăm chăm vào mình. Điều đó là không thể, vì đó là cửa sổ trên tầng 2. Nhưng khi anh đi tới ván tấm màn qua một bên,
Hình ảnh này được camera bắt được. Nhiều ý kiến nói rằng hình ảnh này rất có thể do ánh sáng phản chiếu tạo ra, nhưng một số khác lại càng tin hơn có điều gì đó không bình thường đang diễn ra quanh nhà Diaz. Chưa rõ ai đúng ai sai, nhưng vào một đêm khuya 2 giờ sáng, những tiếng gõ như thôi thúc này được nghe thấy. Gente, son las 2 de la mañana, me intentaron abrir la puerta, bueno, la tocaron primero y la intentaron como abrir. Luego pues yo me fui al cuarto de las niñas. A ver, ahí está otra vez. Vean, pero vean que no es nadie. Son las 2 de la mañana. Exactamente. Vean. No es nadie. Y ese güey que... Pinche gato feo, ya te había visto yo por aquí. La sangre de Cristo te reprenda. Mari, tráeme la sal. Tráeme la sal, Mari, tráeme la sal, corre. Diaz nói rằng những tiếng gõ như có ai đó bên ngoài rất muốn vào nhà. Nhưng khi anh thử nhìn ra để xem là ai thì lại không thấy ai. Chỉ có một con mèo đang ngồi dưới sân nhà, nhìn chăm chăm vào anh ta như vậy. Sau tất cả những gì xảy ra, Diaz đã quyết định chuyển đi nơi khác để có thể tránh xa một nơi mà anh đoán rằng mọi chuyện sẽ còn tệ hơn. Đến bây giờ những đoạn video của anh ta vẫn là những bí ẩn chưa ai có thể giải thích, cũng chưa ai dám khẳng định tất cả chỉ là một trò đùa. Còn bạn nghĩ sao về các sự việc được cho là không bình thường đó? Từ sự ra đi không ai biết của người hàng xóm cho đến các sự kiện kỳ lạ được Diaz ghi lại này, liệu chỉ là sự trùng hợp hay có điều gì đó bí ẩn hơn? Một ngôi nhà kỳ bí được biết đến với tên gọi Ross House nằm ở thị trấn Bayer thuộc tiểu bang Ohio, là một nơi mà người dân địa phương luôn nói về những điều kỳ lạ đã và vẫn đang xảy ra bên trong. Được biết, ngôi nhà được xây cất vào những năm 1800 khi mà thị trấn này phát triển mạnh mẽ vào công nghiệp thép và đường sắt. Trải qua nhiều thập kỷ, người ta đã sử dụng ngôi nhà với nhiều mục đích khác nhau, như là nơi trưng bày đồ cổ, nhà riêng, và bây giờ nó trở thành một trong những nơi nổi tiếng có những hiện tượng lạ quay quanh, là điểm đến của các nhà điều tra. Người ta nói những điều không thể giải thích kia đến từ chủ nhân đầu tiên của ngôi nhà. Người luôn có những hành tung bí ẩn vào những năm 1920 đến năm 1930. Đến khi bà ấy qua đời, bất cứ món đồ nào bà ta từng tiếp xúc chúng cũng biến mất một cách đầy khó hiểu. Một cô gái trẻ có tên là Natalie đã vô cùng phấn khích và tò mò về ngôi nhà này. Nên vào một đêm, cô gái cùng một vài người bạn đã tìm đến đây để tìm hiểu xem những tin đồn kia có thật hay không. Ban đầu Natalie và những người bạn đi quanh nhà thì không có chuyện gì xảy ra. Nhưng cho đến khi cả nhóm bước xuống tầng hầm, mọi chuyện đã khác đi. Could you give us a sign if anyone is here? Maybe one of the balls, light them up, move them. I felt like something touched my shirt, but I don't know. Trong khi những người bạn đặt ra những câu hỏi thì ở phía bên đây, Natalie đang ngồi im ở đó. Bất ngờ vạt áo phía sau cô ấy có cái hiện tượng thế này. Giống như là có một thứ gì đó vừa kéo vạt áo của Natalie, và chính cô gái cũng có cảm giác như có ai đó vừa chạm nhẹ vào lưng mình. Nhưng vì đang tập trung lắng nghe cuộc trò chuyện nên cô đã bỏ qua. Chỉ sau khi xem lại cảnh quay, Natalie mới biết chắc cảm giác lúc đó không hề do cô tưởng tượng ra. Và có điều trùng hợp là ngay khi một người trong nhóm đặt ra câu hỏi, Could you give us a sign if anyone is here? mặc dù trên thực tế không thể chắc chắn điều gì đã xảy ra, nhưng khoảnh khắc đó vẫn khiến cả nhóm không khỏi lạnh sống lưng.
Bởi theo những gì được ghi lại, vạt áo của Natalie không chỉ khẽ lay động như do gió, mà có cảm giác bị kéo rõ ràng theo một hướng nhất định. Điều đáng nói là tầng hầm khi đó hoàn toàn kín, không có luồng gió nào đủ mạnh để tạo ra chuyển động như vậy. Một số người tin rằng nhóm của Natalie có thể đã có được những trải nghiệm chân thật nhất, vì sự việc lạ xảy ra đúng lúc, đúng thời điểm họ đưa ra yêu cầu. Could you give us a sign if anyone is here? Tuy nhiên thì với một số người lại cho rằng chuyển động của vạt áo có thể chỉ là một phản xạ của tự nhiên, hoặc do chính Natalie vô tình cử động mà không nhận ra. Việc có cảm giác như bị chạm vào lưng cũng có thể xuất phát từ tâm lý căng thẳng khi ở trong một không gian tối. Xét cho cùng thì đoạn video này không đủ để khẳng định điều gì đã thật sự xảy ra trong khu tầng hầm này. Nhưng chính sự trùng hợp về thời điểm, cảm giác mà Natalie trải qua và bối cảnh đặc biệt của ngôi nhà đã khiến câu chuyện này tiếp tục được nhắc đến cho đến tận bây giờ. Vậy còn bạn nghĩ sao? Khoảnh khắc vạt áo của Natalie như bị kéo chỉ là một chuyển động tình cờ được gán ý nghĩa quá mức vì bối cảnh xung quanh, hay ngôi nhà Rock House thật sự đã phản hồi lại câu hỏi của họ theo một cách rất tinh tế mà có người khó có thể lý giải? Năm năm trước, một cô gái trẻ có tên là Sylvia đã có chia sẻ nhiều đoạn video ghi lại những hiện tượng không thể giải thích xảy ra thường xuyên bên trong căn bếp của mình. Cô cho biết trước đó, vì quá tò mò về một trò chơi có thể mở ra một cánh cổng kết nối với thế giới bên kia, nên cô đã thử chơi trò này ngay trong căn bếp nhà mình. Ban đầu nghĩ rằng đây chỉ là một trò chơi hư cấu, vì cô có cố gắng đến mấy cũng không có kết quả gì. Nhưng liên tiếp những ngày sau đó, bên trong nhà bắt đầu xuất hiện những điều kỳ lạ. Chính xác hơn, chúng xảy ra trong căn bếp. Đồ vật di chuyển và tự rơi rớt một cách đầy khó hiểu thế này. Guys, I just want to show you this. This happens all the time. Let it go, guys. I'm not speaking to the spirit in the kitchen. Are you finished? Is that you finished now? Spirit in the kitchen? It's like it's sort of a magnetic thing. It seems to always be metal. It's like it's... Sylvia nói, ban đầu nhìn thấy đồ vật rơi rớt, cô chỉ nghĩ trong nhà bắt đầu có chuột. Nhưng càng quan sát, cô lại càng hoang mang hơn, vì rõ là trong bếp không hề có chuột, y như rằng những vật dụng ở đó đang tự lắc lư để rơi xuống sàn vậy. Điều đáng lo ngại là những hiện tượng khó giải thích đó, theo năm tháng chúng càng mạnh bạo hơn. Sylvia nói mình rất ngại đi vào căn bếp, vì bất cứ khi nào cô đứng gần thì giống như những vật dụng trong bếp như muốn lao thẳng vào cô, khiến Sylvia lo ngại không dám vào trong. Bằng chứng là đoạn video này. Oh my god, guys. Oh. Why did you put the kettle on? Oh my god, guys. Oh. Cô ấy nói mình thật sự bế tắc, không biết phải làm thế nào để các hiện tượng kia biến khỏi ra nhà mình. Nhiều người xem khuyên cô chuyển đi nơi khác, nhưng cô nói vì vấn đề tài chính nên cô chưa thể dọn ra, mặc dù cô cũng rất muốn làm điều đó. Tuy nhiên, ở một góc nhìn khác, người ta không tin những gì xảy ra trong căn bếp của Sylvia
có liên quan đến trò chơi mà cô đã từng thử trước đó. Có thể tất cả chỉ là một trò đùa được sắp đặt trước. Mọi chuyện diễn ra được cho là những điều kỳ lạ kia có thể được tạo ra khá dễ dàng nếu như buộc một sợi dây trong suốt vào các món đồ. Nhưng cũng không ít người tin vào những điều khó giải thích hơn. Họ đặt ra những thắc mắc như là vì sao các sự việc lại xảy ra trong một khu vực nhất định là căn bếp, và đặc biệt có xu hướng mạnh hơn theo thời gian. Với họ, khoảnh khắc Sylvia đứng gần thì các đồ vật rơi xuống ngay trước mặt, hoặc có cảm giác như bị nhắm tới, là điều khiến họ khó có thể xem đó chỉ là sự trùng hợp đơn thuần. Đến hiện tại, các đoạn video của cô ấy vẫn tạo ra nhiều cách giải thích khác nhau. Vậy rốt cuộc điều gì đã và đang xảy ra trong căn bếp của Sylvia? Là một chuỗi sự cố vật lý bình thường, hay việc mọi thứ bắt đầu sau khi cô thử chơi một trò chơi kỳ lạ để rồi diễn ra ngày càng rõ hơn là những dấu hiệu cho thấy đã có điều gì đó vượt ngoài những lý giải thông thường? Bạn nghĩ sao? Trong quá trình cải tạo lại một ngôi nhà, David, một nhà thầu xây dựng đến từ Oakland, California, đã chứng kiến một điều kỳ lạ mà trong đời anh chưa bao giờ nhìn thấy. Anh cho biết vào tháng trước mình có nhận được một hợp đồng cải tạo lại một ngôi nhà mà trước đó đã xảy ra những sự cố vô cùng đáng tiếc, khiến cho một bé gái 3 tuổi không qua khỏi. Quá khứ là vậy, nhưng bây giờ ngôi nhà đã dần xóa đi những vết tích cũ, và trong quá trình hoàn thiện các khâu cuối cùng, David vô cùng hoang mang khi vô tình nhìn thấy những dấu vết này in trên lớp bụi dưới sàn nhà. Okay, so my last video wasn't too long, so I pressed a 10-minute icon bit. Anyways, I'm just getting into work, right? Nobody in this unit, I'm the only one besides the owner with the key. The owner lives all the way in New York. I'm in Oakland, California. So this unit had a fire a few years back. This was a little girl's room. This was her room. And I'm like lost for words right now, I'm sorry. Like, crashed my bed, I'm getting chills, hair standing up on my arms. But the girl that happened to pass away in this unit was 3 years old. Look at what the fuck I see on the ground. Those are not an adult-sized footprint going into the wall. This is where her bed was at, right here. I talked to the owner, I video called him and everything. And I've been here and little kids laughing. I just thought it was coming from outside. It's like a little, I felt something go like this to my ear. And yeah, I hear all the activity coming from that closet. And right here, but this really baffled me. Like I said, nobody else has the keys. There's no kids in here. I lock up everything. It's a 4-unit complex. Nobody's in here. Nobody been in here. There's an alarm system. So we got paranormal activity. Look at these little feet. Look at these little cute little feet. If you're in here, ghost, I mean no harm. I'm Uncle Dave. You call me Uncle Dave. Just fixing up your room for you. Okay? But yeah, I believe in ghosts. So if you have anything paranormal, share it on Ghost. But man, I work in every environment, even if it's haunted, you know. But yeah, you know. But yeah, say something. If you hear some ghosts or whatever, or capture ghost activity, share it, man. Okay, peace out. God is love. See you later. Anh ta nói không ai có thể vào được ngôi nhà này vì chìa khóa nhà anh là người giữ, nên việc xuất hiện những dấu chân nhỏ dưới sàn bên cạnh những dấu chân của anh như vậy là một điều vô cùng bí ẩn. Anh không thể giải thích, nhưng anh đoán những dấu chân kia rất có thể có liên quan đến đứa bé 3 tuổi đáng thương năm xưa. Tuy nhiên, ẩn chứa bên trong đoạn video của David còn một điều nữa đáng chú ý hơn mà trước đó anh ta không nghe thấy. Rất nhiều người xem đã nói rằng đúng khoảnh khắc 1 phút 58 giây của đoạn video, một giọng nói kỳ lạ được nghe thấy. Yeah. No. 15 giây sau, khi David dự định dừng ghi hình, giọng nói đó lại phát ra. David nói rằng thời điểm đứng trong căn phòng ghi hình, ngoài anh ra không còn ai khác. Và có thêm một chi tiết nhỏ nhưng làm nhiều người chú ý hơn. Đó là ngay trên trang cá nhân của mình,
David chưa từng đăng tải bất kỳ video nào có liên quan đến những điều kỳ lạ không thể giải thích như đoạn video trên. Một số ý kiến cho rằng có thể những dấu chân ấy là dấu vết còn sót lại từ trước và nó chỉ được lộ ra khi bụi phủ xuống nền nhà. Về phần âm thanh, khả năng cao là tiếng vọng hoặc tiếng nói lọt vào từ bên ngoài mà David không nhận ra khi quay. Ngoài ra, các thiết bị ghi hình hiện đại đôi khi có thể ghi lại những âm thanh ngoài ngưỡng nghe bình thường của con người. Bên cạnh đó cũng có những lập luận phản biện rằng nếu là tiếng từ bên ngoài, vậy tại sao nó lại khớp với thời gian ghi hình và chỉ vang lên đúng 2 lần, một lời chào và một lời tạm biệt. No. See you later. Và những dấu vết này nếu là dấu vết từ trước, vậy tại sao chỉ xuất hiện một phần rất nhỏ lại ngay cạnh vị trí David vừa đứng quay? Những câu hỏi như thế khiến cho đoạn video này trở thành đề tài gây tranh luận. Liệu tất cả chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên giữa âm thanh và hình ảnh, hay là một hiện tượng kỳ bí chưa có lời giải thích? Bạn nghĩ sao? Câu chuyện này có thật sự kỳ lạ hay chỉ là sự cộng hưởng của tâm lý và trí tưởng tượng? Đáp án sau cùng, bạn vẫn là người đưa ra quyết định. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.